Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hồng Lazada. Hôm nay chúng ta tiếp tục với series mở hộp. Ở đây thì mình có một cái đơn hàng mới nhận được từ mùng 4 tháng 4 sale sinh nhật của Shopee. Tháng trước thì vừa thấy sale sinh nhật của Lazada. Cái đợt mà sale sinh nhật mà hồi đầu tháng 3 mình thấy Lazada bán được khá là nhiều. Và ngày hôm nay thì bắt đầu đến tháng 4 thì ông Shopee này cũng bắt đầu sale sinh nhật. Không biết là như nào nhưng mà mình có một kiện hàng mình mua cũng trong đợt này của Shopee. Còn đây mở hộp xem nó có những cái gì nhá. Ok. Chi tiết đơn hàng hôm nay thì nó lại liên quan đến con điện thoại này. Con điện thoại này theo mình làm YouTube khoảng 3 năm, từ 17, 18, 19, 20 và đến năm đầu 21 thì mình đã có một sự nâng cấp. Mình đang quay con máy này. Con máy nào anh em xem kênh của mình chắc cũng biết là mình đang sử dụng một con máy cũng của Xiaomi, đó là con Poco X3 NFC. Cũng vừa mua trong Poco X3 NFC thì cuối tháng 3 rồi thì nó lại ra mắt con Poco X3 Pro nâng cấp con chip lên 830 đen đủ nữa chưa. Không sao. Bây giờ thì mình vẫn dùng song song cả con Poco X3 NFC này và cả cái con Redmi Note 4X này. Con Redmi Note 4X này mình dùng thật sự mình rất là thích luôn anh ạ. Nó chẳng có lỗi gì. Một con máy lành, bền, trâu, khỏe, pin trâu. Chip thì dùng con chip Snap 625 dùng vẫn bền. Nhưng mà mình mỗi tội là mình mất cái ốp nữa. Trước mình mua cái ốp nó tan bị rách đấy anh ạ. Con máy rất bền nhưng mà cái ốp của nó thì không bền thế nào. Tại vì thật sự là mình mua toàn loại ốp silicon rẻ tiền, nó toàn cái loại rẻ nhất trên thị trường ấy, dùng thời gian toàn bị hỏng thôi. Còn kính cường lực này thì cũng thay mất mấy cái rồi anh ạ. Mình mới thay tiếp cái thứ ba ấy. Cái này thì đây dán bị hở mép này, trước có mua cả keo hở mép các thứ về dán cũng chả được thì mẹ. Mình có một cái miếng full màn hình nữa, mình chả biết mình để đâu ấy. Nhưng nay thì mình đã mua thêm một cái phụ kiện cho con này. Và đặc biệt có cái món rất hay trong này, có như hay nhất trong này đó chính là cái gì? Từ đây thông tin về đơn hàng đây. Mình mua từ shop là giá số 1, gồm có 3 món, gồm có miếng dán cường lực cho con này, con Note 4X này, ốp cho con này luôn đó, và đặc biệt là có mèo thần tài năng lượng. Đây là mình thích nhất cái con mèo thần tài này. Cái này mua cho người nhiều mua hộ đó. Đơn hàng này thì tổng đơn là 88.000 nhá. Mình mua sale áp mã giảm giá rồi các kiểu nữa thì rơi vào khoảng là 50. Thực ra nhá, mình mua đơn này mình có trừ đi xu là khoảng mất 50 này. Và mình có cả cái mã hoàn xu nữa. Mình sẽ mua đơn hàng này mất khoảng 30 thôi, tầm 32.000, 31.000 gì đấy. Chúng ta sẽ có này miếng dán cường lực này. Rồi. Cường lực thì chắc mình không review sâu nữa, tại vì trước mình làm rất nhiều về cường lực của Xiaomi giá rẻ ở trên mạng rồi. Hay là cái ốp này đó, mình mua 2 cái để mình nó hay sách. Rồi và mèo thần tài năng lượng đây, cái nhân vật chính mình muốn review cái này là chỉ con này. Đấy, con này rất là hay nhá. Con này đắt phết đấy, con này 60 thôi anh em ạ. Đây. Con này 60 đúng 60 này. Đấy, rồi. Mua để kiểm hàng luôn, tổng đơn là có 31.000 51.000 thôi. Đấy, cái bạn này mình dùng rất lâu rồi mình vẫn đây. Chúng ta xem thông tin một chút này. Từ giá số 1 này, sản phẩm này, ốp lưng Xiaomi 4X này 2 cái này, mèo thần tài 1 cái này, kính ngực 1 cái đó. Tổng đơn là 51.000 đúng không? Đó. Đặt cũng nhận rất là nhanh mà đóng này hơi mình thấy hơi ẩu. Vì con mèo cũng dễ vỡ. Quá nhỉ. Đây. Thấy con mèo rồi anh em, nó phải sạch hết rồi. Đóng này nó đè con mèo, không mất con mèo. Thích nhất con mèo anh em. Thực ra mình cũng chủ yếu mình mua con mèo là chủ yếu. Chúng ta sẽ có là 2 đơn này đó. Xong rồi. Đây là sản phẩm nào. Đây con mèo đây, tí cho anh em xem thử con mèo. Con mèo không thấy chạy như vậy. Rồi, mình sẽ review con mèo sau cùng để dành vào bất ngờ. Chúng ta sẽ đến với mấy cái phụ kiện của Xiaomi. Mình thử luôn đây. Mình có mua xem nào. Chúng ta có 2 cái ốp. Được rồi. Shop này bán ốp dày lắm anh em ạ. Ốp dày lắm. Redmi Note 4X này. Lần trước mình mua của mấy cái shop mà ốp mỏng teo rồi. Và có một cái kính cường lực của
Redmi Note 4X này. Mình đầu tiên mình sẽ review trước cái này. Cái này thì rất nhiều anh em mua bị vỡ các kiểu rồi. Sau họ đóng bằng cái miếng này thì chắc cũng chẳng vỡ được đâu. Xem kính cường lực xem nào. Đây, kính cường lực hơi xước anh em ạ. Kính cường lực mình thấy hơi xước. Kính cường lực hơi xước rồi. Hơi xước anh em ạ. Thử xem có vừa với cái thằng này không nào. Đây nhá, cái kính của mình, cái Redmi Note 4X nó rất nhiều loại kính luôn. Có loại hình nó be thành như này, có loại làm thành hình chữ U như này. Đó. Trước như mình cũng dùng một cái em dùng chữ U. Cái này cũng được anh em, được, dùng chống cháy cũng được nhá. Rồi. Cái này thì là đang bán với giá là cũng rẻ lắm, có 9.000 thôi. 9.000 cái kính này. Thôi mình xem lại cái giá này trên cái Shopee đang bán cái kính này bao nhiêu nhá. Kính này có 9.000, cái kính này 11.000 cơ. Rồi, mình đến với hai cái ốp này. Ốp khá là dày anh em ạ. Ốp này dày. Đẹp. 9.000 cái ốp này rẻ đấy, đẹp. Đây mình thử luôn nhá. Nhìn cũng trong phết, thử xem nào. Được, đúng không? Lại như mới. Được. Ốp này mình thấy dày dặn đấy. Chứ mình mua một cái ốp thì nó khá là mỏng. Dùng không? Rồi, một cái nữa chúng ta sẽ có một cái ốp này. Mua tận 2 cái cơ. Tại cái này mình trước mình dùng nhiều, mình thấy nó rất hay bị dùng một thời gian là bị thế nào nhỉ? Chúng ta bị nó rách. Mà bị ố. Đấy, trước mình có một series tẩy ố cái này mà mua cũ, mua mới rẻ quá có 9.000. Trong khi tẩy lấy axit ra đánh các kiểu. Đây. Đó đấy anh ạ, dùng luôn. Rồi. Đấy. Như mới luôn anh em. Con này dùng thích cực ấy. Đấy. Mình cũng chưa muốn bán này. Đó, ngon. Còn cái ốp này thôi. Rồi. Để cái bóng này sang một bên, chúng ta sẽ đến với nhân vật chính ngày hôm nay. Đó chính là chú mèo thần tài này. Đấy chính là em mèo thần tài. Đeo. Ô, sao nó không quậy vậy? Con này phải có ánh sáng thì nó mới chạy nha anh em. Mình sẽ díu trên đèn mà. Đấy. Tay nó lắc này. Mà con này phải đèn sát là nó mới lắc. Nó phải có ánh sáng thì nó mới lắc nha. Đó. Rồi mình sẽ review con này. Đèn hơi yếu nhỉ. Nó vẫn lắc ấy. Hoặc là cái mặt hình bẩn. Bây giờ mình sẽ mở hộp ra nhá. Em mèo thần tài này thì còn giá là 60.000. Bạn nào yêu thích về Doraemon hay là văn hóa của đất nước Nhật Bản thì chúng ta chắc chắn biết đến chú mèo thần tài này. Một chú mèo mình có tên chính xác của nó in Nhật là gì mình không biết. Nhưng mà ở con này thì có đặc trưng là nó sẽ đặc điểm nó sẽ vẫy cái tay này. Nó lúc lắc này. Đấy. Và nó sẽ kêu gọi may mắn này. Và đặc biệt là những cái cửa hàng họ bán hàng hóa thì nó hay sử dụng cái con mèo này để vẫy khách vào. Nó cũng như là một cái gì đó liên quan đến tâm linh. Nó rất là hay. Và mình tìm hiểu cái này nó có mấy loại mèo cơ. Đây nhá, mình mua shop này các bạn xem thông tin luôn. Còn mình đỡ phải check đây. Con này thì nó có rất nhiều loại nhá. Đây này. Mèo thần tài đây. Về con này thì chúng ta sẽ có cấu hình là cao 13 cm. Đấy. Chất liệu là nhựa ABS nhá. Nó bảo con này thì nó chạy bằng pin mặt trời nên các bạn sẽ không phải là mua pin các thứ lắp vào. Nó cứ có ánh sáng nó sẽ tự lắc thôi. Rất là xinh. Đó. Và nó cũng có mấy loại thôi anh em. Cái loại này là loại mini. Và nó có loại là một con một. Đây nhá, anh em xem này, có loại một con một ở dưới này cũng bán này. Loại một con như này rất là nhiều. Đấy, nó có mèo đơn như này.
Nhưng ở đây mình thích mua cái mèo đôi. Đó, mèo đôi cơ. Đôi thì nó đắt hơn khoảng 10.000. Con mèo bé bé thì nó rơi khoảng 40 nghìn, còn con đôi này nó thì là 60 nghìn đấy chứ. Và có con to thì nó tầm 200, có con to bự thì nó tầm 500 gì đấy. Nói chung là cái thị trường mèo nó rất là nhiều. Đây mình mua trên Shopee ở shop này 59 nghìn. Mình mua sale thì cả cái đơn này nó chỉ có 20 thôi, 30 đó. Con này chắc mình mua tầm khoảng 20 đó, giá như vậy. Bây giờ mình sẽ mở cho anh em xem bên trong của nó nhá. Rồi bây giờ mình sẽ review cho anh em về con mèo thần tài này. Cất bớt một cái đống đồ nhiều quá. Ở bên ngoài thì ở đây hoàn toàn bằng tiếng mình cũng không rõ là tiếng Nhật hay tiếng Trung Quốc nữa anh em. Đó. Đây có rất nhiều chữ luôn này. Đấy. Và dưới này thì shop họ dán 4 con xính ở đây. Mình sẽ rạch cái này ra nhá. Nó có một cái hộp này hơi móp. Hộp nó hơi móp. Đây. Chữ này toàn tiếng Nhật thôi. À có tiếng Anh này. Đại khái là nó có hướng dẫn là chúng ta cách về bảo quản. Đó. Facia cái gì ấy, chả hiểu mà. Nó bảo là không sử dụng pin mặt trời và đừng lắc như đồ chơi. Con này nó đại khái nó không phải là đồ chơi nhé, nó là một cái vật rất tâm linh, nhưng các bạn nên yêu quý nó. Đó. Chúng ta đừng có đối xử mạnh với nó chẳng hạn, tội em mèo. Rồi mình đã unbox được rồi. Đó. Nó có một hộp này, đó rất đẹp. Và sao tháo được ra nhỉ? Ở dưới đáy này lại có một miếng nhựa nữa anh em. Ở đây. Đây. Nên là mình sẽ tháo ra này. Ở dưới này nó có một cái miếng nữa. Khó tháo. Đây đây không khó thế. Rồi cầm trên tay của nó thì đẹp vô cùng anh em ạ. Chúng ta sẽ có rất nhiều họa tiết. Cái gì đây? Nó có những cái tiếng mừng tiếng Nhật này mình không rõ là bùa chú cái gì cả, mà hai con mèo nhìn rất xinh. Một con mèo thì nó sẽ có cái yếm dãi màu hồng này, ở giữa thì chúng ta sẽ có rất là nhiều vàng này, đeo cái nơ này. Đây là hai cái tay của nó này. Con này thì đặc điểm là mèo đôi, nó sẽ vẫy được cả hai tay nhá. Đây mình cho anh em thử xem là vẫy như nào này. Chúng ta phải gì ánh sáng thì nó mới vẫy nhá. Đấy. Các bạn phải để dưới ánh đèn thì nó mới vẫy. Đấy, đó rồi vẫy đấy. Càng ánh sáng càng mạnh thì nó vẫy càng đẹp. Còn cái này mình thấy nó hơi bị bẩn đây này. Cái này thì nó vẫy yếu thì nó hơi, cái mặt này nó hơi bẩn này. Đấy nha, và cái trường hợp mà nó yếu như này, anh em thấy không? Hầu như là mình để này nó không chạy này. Các bạn dùng cho mình cồn 90 độ này, bông sạch. Các bạn xử lý cho mình cái này. Mình vừa review, mình vừa hướng dẫn xử lý luôn này. Các bạn thấm một ít cồn ra đây. Rồi các bạn lau cho mình cái mặt này này. Hết những bẩn này đi này. Thì nó sẽ lắc rất mạnh luôn. Đấy. Đây rồi. Sau khi lau xong các bạn để khô này. Thực ra nó cũng chưa khô lắm đây. Cái vết cồn nó còn đấy. Cứ các bạn lưu ý là chúng ta để nghiêng này nó không quay nhá, tại cái mô tô nó sẽ kẹt vào đây này. Các bạn nhớ phải chúng ta để trên mặt thẳng này thì nó mới quay được nha. Thẳng với ánh đèn nữa. Chỗ ánh đèn hơi chỗ này. Rồi, bây giờ mình sẽ review cho anh em tiếp này. Cái phần đế này. Cái này quan trọng nhất của nó chính là cái lõi cell, solar cell, như là cái lõi pin mặt trời. Cái lõi này thì nó giống các cái lõi máy tính ngày xưa, calculator, cái máy tính bấm số ấy, mà chúng ta có cái pin này. Nó giống nhau nhá. Hỏng thì anh em có thể vặn cái mạch đấy lắp xuống đây. Đó. Đây bên hông của nó này. Anh em sẽ nhìn thấy cái khớp của nó nhìn nó khá là mỏng manh. Đấy khớp nó đây. Chính ra là cái tay nó thể trượt đi nhá. Đó, bên này này. Đó. Và đây thì nó có một cái lỗ thì đây, cái này chắc là để, mình không rõ cái này, chắc là để gắn vào tường hay gắn vào ô tô gì đấy. Ở phần đế của nó này. Đế chúng ta sẽ có là made in China nhá. Sản phẩm còn rất nhiều các cái keo nến này. Đó. Và chúng ta sẽ có hai con ốc đây để có thể tháo. Lúc nào mình sẽ bung thử xem bên trong có gì nhá. Này, hai con ốc này, 4 con ốc. Một cái lỗ này. Và hết rồi.
nó khá đơn giản mà giá thì nó đắt thế, 60.000 anh em ạ. 60.000. Cái này thì mình tiện mình sẽ mua làm quà tặng cho người thân. Con gái thì nó hay thích cái này, anh em mà có người yêu gấu ghép tặng này cũng được. Sinh nhật tặng này rất là một cái vật để trang trí rất là hay. Mình nghĩ rằng sẽ rất nhiều người thích cái món này, ngay như bản thân mình cũng thấy thích. Thế rồi, không thấy nó lắc rồi anh ạ. Nhiều khi phải lắp bằng cơ như này. Đấy, nó cũng chẳng có gì đâu nhưng mà nhìn. Ngoài ra thì chúng ta sẽ có rất nhiều cái biểu tượng của chữ tài, chữ tiền như này. Đây là cái chữ bùa biết gì của nó này. Đó. Con này thì không phải lắp pin gì nhá, mua về có thể chơi thôi, chẳng làm gì cả. Khi nào cái mạch này nó oxy hóa thì hỏng, chúng ta cũng để cái này để trang trí được. Nếu bạn nào sợ nó bị chuột cắn hay là bị hỏng biết thì mình có thể để luôn cái hộp này nhá. Mình thấy có rất nhiều bạn là để luôn cái hộp này, nhìn nó cũng khá là xinh, và trên này nó có rất nhiều các cái chữ họa tiết rất là đẹp, thì mình có thể để luôn như này cũng được. Tùy các bạn có thể lấy cái ruột cũng được, nhưng mình chắc mình sẽ để như này, tại vì nhìn nó cũng rất là đẹp luôn, và có thể bảo quản tốt được con mèo này không bị mưa gió bụi bẩn. Đó. Và như vậy tổng kết lại cái đơn hàng 51.000 ngày hôm nay thì cũng có rất nhiều cái đồ mình nghĩ là cũng ngon bổ rẻ đấy chứ. Cái này này, cái ốp của nó đây, ngon lành cành đào đây, mình ốp mình dùng thử luôn, mình dùng luôn, anh em bạn đang thiếu này. Ốp rất là đẹp, mới cũng dày phết, dày không đến nỗi mỏng lắm. Mình có mua hai cái, một cái để backup. Lần trước mua vào cái ốp mỏng te thế này anh ạ, dùng chán ơi là chán. Rồi và có cái kính cường lực này thì mình thấy không hài lòng lắm, nó hơi bị xước một tí, nhưng mà chắc không dùng được, không sao đâu. Có thể nó xước ở trên cái mặt ni lông thôi, mình cũng chưa dùng thử như nào. Và đặc biệt là em mèo thần tài đôi này rất là xinh, quá đáng yêu luôn. Cute for Meque. Đó. Cũng rẻ. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay mình nhớ các bạn nhớ like, subscribe kênh và chờ đón các video tiếp theo.